If I have only one word, I will say wonderful. Wonderful. Yes. Okay, thank you. Rồi chị Phương Anh ạ. I have to say that it is effectively and beyond my expectation. More than one. Productive and more than my expectation. Okay. Yes, absolutely. Absolutely, yes. Cái này không phải là sẵn sàng chia sẻ không, mà chị đã chia sẻ rất là nhiều bạn bè và hôm nay chị đã mời Tuyển Mai đến đây tham dự lớp của mình. Dạ rồi, cảm ơn mọi người rất nhiều. Thank you. Bye